Hello cả nhà, xe đạp Nhật Bản xin chào. Trên mảnh của chúng ta là một con xe mini đồng Nhật đến từ thương hiệu Beton. Hết sức lâu rồi mình mới về được một con ha. Thì tầm khoảng nửa năm trước mình có về một cặp đó nè. Thì xe nó giống vậy nè. Thì đây là một con xe đầm gọi là cái dòng cao cấp á, cao cấp của mini ha, của Beton. Thì nó xài sườn thép lắc co nè, rồi nó xài vành inox cam inox nè. Nói chung xe đẹp lắm anh em, liền lạc đó. Xe này chỉ có một chiếc thôi, và màu này là màu xanh lá cây ha. Hôm trước là một chiếc màu mận với lại một chiếc màu màu đỏ thì phải, màu đỏ với lại màu gì không nhớ nữa, quên rồi, lâu quá rồi. Để mình đi vô chi tiết cho anh em coi ha. Đây con bê tôn đầu inox với lại sườn lắc co ha nè. Đây xe đẹp lắm nha. Thời điểm hiện tại mà kiếm được những con xe như thế này cũng rất là khó anh em. Đây khóa đồ này kia đầy đủ hết nè, bê tôn ha, xe cực kỳ đẹp luôn, một chiếc duy nhất nha. Xe mini đầm thì nó xài hộp sên ha nè, này là hộp sên nè. Nghe rất là ngon luôn nha. Đây vành inox anh em. Cam inox vành inox nó xe này 26 inch nha anh em. Bộ đồ của Beton hết luôn nha. Xe này là nguyên hiện luôn á. Đây thì nó có chạy xước xíu. Đây tem nội địa Nhật nè. Con xe này là cực kỳ đẹp luôn nha, và đặc biệt là cái giá của nó cũng rất là chát anh em. Anh em nào chịu chơi thì alo cho Phúc, giá thì mình sẽ báo qua Zalo ha. Đây đầm trước là đầm năng lượng nè, đèn led nè. Những con xe này là đi là cực kỳ ngon luôn, đúng là xe mini luôn á. Càng thắng nhôm nè. Đồ đạc là nguyên zin hết ha. Hôm trước có chú nào mà tìm xe này mà alo mà con đang hết á thì alo lại ha. Cái giá bây giờ thì nó không giống như giá hồi xưa nữa nha anh em, nó trên lệch nhiều lắm rồi. Đồ rất là đẹp luôn, xe này phải nói là xuất sắc, giá rất là đẹp nha. Màu xanh lá cây nè, sơn nó có ánh kim tím nè. Thấy cái đầm hàm anh, đầm mà chạy là biết chừng nào luôn, không có đường nào mà hư. Rồi một con xe mini đầm Beton ha, đồ đạc y nguyên luôn, xe cực đẹp, 26 inch. Rồi anh em nào chơi thì alo trực tiếp cho Phúc qua số điện thoại 0998 3124. Xe đạp Nhật Bản xin chào.